Xin kính chào quý vị, xuất khẩu tôm của nước ta trong tháng 11 năm nay giảm 18%, mức giảm mạnh nhất kể từ đầu năm. Tuy nhiên, lũy kế 11 tháng, doanh thu xuất khẩu tôm vẫn đạt hơn 4 tỷ đô la, mức cao nhất trong 11 tháng qua các năm. Doanh thu lũy kế 11 tháng ghi nhận tăng 14% so với cùng kỳ năm ngoái. Trong tháng 11, xuất khẩu tôm sang các thị trường chính đồng loạt giảm, trong đó xuất khẩu sang Mỹ và EU giảm mạnh nhất, xấp xỉ 50%, xuất khẩu sang Nhật Bản giảm 16%, xuất khẩu sang Hàn Quốc chỉ còn tăng 2%, duy nhất thị trường Trung Quốc vẫn tăng mạnh nhập khẩu tôm từ Việt Nam với mức tăng trưởng 88% trong tháng 11. Tháng 11 năm 2022, xuất khẩu tôm Việt Nam sang Mỹ đạt 41 triệu đô la, giảm 55% so với cùng kỳ. Lũy kế 11 tháng của năm 2022, xuất khẩu tôm sang Mỹ đạt hơn 773 triệu đô la, giảm 21% so với cùng kỳ năm ngoái. Tháng 10 năm 2022, nhập khẩu tôm của Mỹ giảm 18% về lượng và 22% về giá trị so với cùng kỳ năm 2021. Đây là tháng thứ 3 liên tiếp nhập khẩu tôm vào Mỹ ghi nhận giảm. Tính lũy kế tới tháng 10 năm 2022, nhập khẩu tôm của Mỹ giảm 2% về lượng và giảm 4% về giá trị so với cùng kỳ năm 2021. Nguyên nhân khiến nhập khẩu tôm vào Mỹ giảm là do tồn kho còn nhiều, doanh số bán lẻ và dịch vụ thực phẩm đều chậm, các hãng bán lẻ đôi khi còn yêu cầu hoãn giao hàng. Mặc dù tồn kho cao nhưng giá tôm tại Mỹ không giảm do các nhà bán buôn chưa muốn bán ra vì chưa được giá. Nhu cầu nhập khẩu tôm Việt Nam của thị trường Mỹ có thể khá hơn sau quý đầu năm 2023 khi tồn kho giảm bớt và tình hình kinh tế tích cực hơn. Tháng 11 năm 2022, trong khi xuất khẩu sang hầu hết các thị trường chính đều giảm, xuất khẩu sang thị trường Trung Quốc vẫn ghi nhận tăng. Xuất khẩu tôm Việt Nam sang Trung Quốc trong tháng 11 tăng 88%. Lũy kế 11 tháng, giá trị xuất khẩu tôm sang thị trường này đạt gần 616 triệu đô la, tăng 63% so với cùng kỳ năm 2021. Từ đầu tháng 12, chính quyền Trung Quốc đã có những động thái nới lỏng chính sách Zero Covid. Trong đó, Trung Quốc đang hủy bỏ quy trình xét nghiệm đối với thủy sản nhập khẩu, giúp rút ngắn thời gian chờ thông quan và chi phí nhập khẩu cho các nhà nhập khẩu của Trung Quốc. Điều này được kỳ vọng làm tăng nhu cầu nhập khẩu và tiêu thụ hàng hóa của Trung Quốc. Xuất khẩu tôm Việt Nam sang Trung Quốc dự kiến vẫn tăng trong tháng cuối cùng của năm nay. Nửa đầu năm nay, nhờ giá xuất khẩu tốt, nhu cầu nhập khẩu cao, đơn hàng gối từ cuối năm 2021 nên xuất khẩu tôm tăng khá. Nửa cuối năm 2022, các doanh nghiệp phải đối mặt với nhiều khó khăn thách thức như nhu cầu thị trường thế giới sụt giảm, lạm phát toàn cầu tăng kỷ lục, xung đột Nga-Ukraine, biến động tiền tệ, chi phí sản xuất gia tăng, nguồn nguyên liệu hạn chế, nguồn vốn để quay vòng sản xuất hạn hẹp, trong khi phải đối mặt với cạnh tranh mạnh mẽ từ các nguồn cung đối thủ. Tuy vậy, tính tới tháng 11 năm 2022, xuất khẩu tôm của Việt Nam đã vượt kim ngạch xuất khẩu tôm của cả năm 2021, đạt hơn 4 tỷ đô la, tăng 14% so với cùng kỳ năm 2021. Mặc dù còn nhiều thử thách phía trước, nhưng hơn 4 tỷ đô la cho doanh thu xuất khẩu 11 tháng là con số đáng khích lệ cho một năm với không ít sóng gió. Cả năm 2022, xuất khẩu tôm đạt khoảng 4,3 tỷ đô la, tăng 10% so với năm 2021. Xin cảm ơn quý vị đã chú ý lắng nghe.